Xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay hai chú cháu mình xuống đây giăng câu kìa các bạn. Mình giăng bằng mấy cái chai này nhựa này nha các bạn. Bữa nay mình móc mồi bánh hỏi mình nhúng với con mẻ nha các bạn. Còn cái mình móc tới 2 lưỡi lần. Lưỡi này là trùng. Bánh hỏi mình nhúng với con mẻ mình móc vô. Một hổm dây lông bên đây mình đổi thành dây găng hết rồi, nó đỡ gối hơn. Trùng mới đào cục luôn. Bên đây trùng bự bự không các bạn. Mình dặn dài xong này nha các bạn. Xong. Thôi được rồi. Mới ụt đen con nha các bạn. Này mình cuộn cọng dây ở trên để làm dấu nha các bạn, đừng dễ thăm, không có bị lạc. Hôm trước lạc quá. Dân 15 chai mà lấy được có chừng 10 chai à. Dạt được bình xong sáng mình lắc lại. Mình thả ở đây 1 chai nữa nha các bạn. Trời ơi, im quá. Chỗ nào cũng có cục. Kinh này chỗ nào thấy cũng có cá dầu mà cá dầu đếm nhiều. Còn nguồn nước này cá gì. Đây là xong cái bé nha các bạn. Cậu bữa trước mình dính con cá chim bự á. Đây có cá dầu quá trời. Cá nhỏ. Hay là cái này cá dầu con út. Lắm chứ, có phi rồi nó lắm chứ. Xong này Trắng trắng từng cái dầu nữa. trắng cái sặc á. Đẹp á. Nhìn mình móc trùng vậy các bạn. Móc lự khoảng 4-5 con vậy. Cá nhỏ có ghẻ thì cũng còn. Móc ít quá cá nhỏ ghẻ hết. Tên chai nữa nghe các bạn.
Bụi này im quá trời im. Mình đặt cái lan chai nữa nghe các bạn. Mới Này là bánh hỏi với cơm mẻ nghe các bạn. Mình để cho nó thấm vậy mình móc nó dẻo á. này là món mới luôn. Rồi, xong chai nữa nghe các bạn. Dùng bê dài dài kiếm chỗ nào im mình đặt. Mình thả trong này chai nữa nghe các bạn. Thấy hộp quá trời. Trong này nó mới hụt nãy thấy im quá. Này mưa 15 gram hay không? Quá bén. Trong này các bạn. Có cây nằm nằm này luôn. Ôi trong bờ gì mà sâu dữ à. Chiều tới nữa. Còn sót cái chai này kia nè. Tàn chưa hết. Cột trên này nó dễ thấy không? Nó cây đó đó. Vượt tới bờ vậy. Vì chỗ này im mà. Con chim gì kêu lạ quá thế đó. Con chim gì không? Ôi bìm bịp. Quá bự rồi. Wow. Bìm bịp quá bự cơ mà. Hôm qua hai chú cháu mình thả câu, bây giờ mình đi thăm nghe các bạn. Im ru rồi. Không phải hỏi nào im mà. Giờ này khoảng 6 giờ mấy nha các bạn. Có lâu gì nè. Với lục bình thấy không? Bên đây hết mồi nha các bạn, mình thay mồi chuối lại nha các bạn. Mồi tôi thích. Chuối lá sim, nó dễ ăn hơn.
Không, chưa dính, mới xuống à. Đi câu cá hả? Mình có cần thủ đi câu cá. Rồi mình tới chỗ nha các bạn. Dục hồ đấy. Mồi đó chắc mềm quá, nó mau nó ăn rồi. Cái mồi bún nó mềm á. Chế mồi độc đáo vậy. Ở đây có gắn mối nó nằm nó phơi. Trời nắng anh đi phơi nắng không? Sáng phơi nắng. Mưa lại sáng lại phơi nắng. Lò bò sát là gì đó. Cắt lỗ gắn luôn. Như thanh long rồi nữa ha. Này bên sông cha nha các bạn. Ôi con nhúc nhích này các bạn ơi, dính rồi. Kịch dịch xuống rồi kìa. Cái này kịch yếu yếu chắc cá nhỏ ha. Chốt rồi. Đây quên thêm cái vợt nữa nè. Rồi có rồi. Ok. Dính này các bạn ơi. Ồ, cái vợt nhỏ. Bé gì mà cũng ăn nữa ha. Cốc dê. Dê này còn cốc. Dầu thường hay dầu đếm không? Ngộ quá. Kêu mẹ rồi. Chứ gia đình nó lại lưỡi gì mà nó ăn được ha. Lưỡi bự gì mà nó ăn. Cái gọng đó mà. Cốc luôn. Bị lớn nhưng mà nó quấn rồi. Lò củi, lò nấu, lò than luôn. Này bán lò nha các bạn. Lò chụm nấu bếp. Lò củi, lò nấu, lò than luôn. Cái này mà phát lỗ câu im lắm luôn. Lò câu hả? Ừ. Câu chưa có. Chưa vô, lỗ. Sẽ in ghe nữa rồi. Để trên bờ thôi. Quên không? Bố chặn vô cái đống này thất bại rồi. Cái đống này yên quá. Quá im mà không dính.
Nó đổi mồi mới rồi đó, ăn đi. Khổ lắm là ăn như anh em ơi. Nãy giờ hụt cũng mấy vậy. Mồi mềm quá, ví dụ có trời không? Có không? Ôi dính à. Trời ơi, đuối chứ mà nó Dính rồi các bạn ơi. dính được bình ơi. Gì dính lục bình hả? Ừ. Có cá không? Dạ, có cá. Trời. Trời. Dính con các bạn ơi. Dính được bình rồi dính con cá. Chịu đếm luôn các bạn ơi. Xíu nó thấy bà luôn. Mới quên đem cái vợt nữa ra. Ồ quá mập. Vừa đếm các bạn ơi. Chắc không trễ chiếc chết quá. Dính vô góc một bình đó rồi sâu luôn. Quá mập. Cá hết hồn đá. Quá mập các bạn ơi. Uống dữ ta. Bây giờ con này là được 2 con rồi ha. Con 2 con. còn 5 cái chai nữa. Đây. Hấp được quá. Quá chủ. Cái dầu đéo là gì đó. Cái dầu mình thì nó dài, cái dầu đéo đầu tròn nó quay cả. Mà con nào cũng uống chứ ha. Con nào cũng né. Thích cái con lốt lắm, tại vì nó có hình có một cúc mà. Cái bụng nó không có ăn gì, nó cũng mở không. Chắc nó ăn nhiều, ăn nó mạnh hơn con kia, nó ăn tập hơn. Mau lớn mập. Chứ cái giò này nếu mà trong mưa mình thả một bình này nó ăn chùi đuổi rễ luôn. Vì là nó ăn dữ lắm mà. Vậy là ở đây nó cũng ăn lục bình lắm mấy mập. Đủ rồi ăn. Nhiều đồ khác. Như trái cây kia là cũng muốn ăn. Có cái mê mình bát. Đâu Động đất luôn rồi. im đi dính này các bạn ơi, như ta dính Một chút cái chốt lên hàng. mới bơi bên sông qua đây đừng dính. Nặng không? To rồi nha. Trọng rồi. Đi này nha. Ôi. Ôi dữ vậy. Đang đầy mặt chứ này. Hết vậy nè. Cái cá này nó không có kỳ trên lưng hả? Bị chặt kỳ vậy hả? Cái đuôi gì vậy banh hết trơn. Im. Ở bên sông dính qua đây dính đó im mà. Hai cá này nhìn khác quá ha. Cái dù đếm với cái dù mình. Cái khác nào rõ rệt không? Bụng với đầu. Cái đầu tròn, cái đầu dài.
với cái màu của nó. Cái gì hang này trên lệch ký không nhiêu đâu. Để lúc nào cũng nhẹ hơn. Đây là chừng bằng ký đó. Để lúc nào nó nhẹ ngộ. Nó mang được bộ mỡ là nhẹ thôi. Nãy dính cái lưỡi trên hay lưỡi dưới không? Quên luôn hả? Hai lưỡi bằng nhau. Hai lưỡi bằng nhau. Mình nhớ cái ăn mồi nào. Cái nhỏ nãy dính rồi. Để văng đầy mặt luôn rồi. Cái nhỏ nãy dính cuốn quá trời rồi đâu biết được điểm nào. Im rồi. Ụt đâu câu đó, ụt đâu thả đó liền. Còn có 2-3 chai nữa hết. Ngay chỗ người ta vớt cái mè dinh luôn rồi. Này người ta đặt này để vớt cái mè dinh này nghe các bạn. Đặt bèo. Đặt bèo ha. Có không? Cây hả? Lòi xuống cây cái gì đó? Dính hả? Cái đụng cá không? Rồi nó quấn vô cây nha các bạn. Đụng cá gì không? Đụng cá không? Cầm cái đầu của luôn. Quấn gì lắm hả? Lên dao nữa. Rồi mưa luôn rồi. Ồ, đang còn các bạn ơi. Gì mình không ngập nước sao được. Được 3 con nha các bạn. Rồi mình hết câu rồi mình đi về nha các bạn. Bữa nay mình được con cá dầu đén với 2 cá dầu thường, với nãy dính được con cá phi nữa mà trời mưa quá trời mình quay không được. Bây giờ hết câu mình đi về nha các bạn. Bữa nay mình được 3 cá dầu với con cá phi. Hồi nãy trời mưa quá trời mình không có quay được con cá phi dính nữa. Có con dầu đém nó quá trời mập. Đây cá dầu này là cá dầu thường nha các bạn. Giờ hai chú cháu mình đi về nha các bạn.